Thank you, Pastor Ben. Good morning. Good morning. Amen. Such a joy to be with you this morning. Thật là một niềm vui mừng rất là khôn xiết khi mà tôi được ở cùng với quý vị sáng ngày hôm nay. I bring you greetings from Malaysia. Tôi xin gửi lời chào từ Mã Lai đến quý vị. You know, Malaysia has a place in our heart. Vietnam has a place in our heart. Và đất nước Việt Nam có một cái nơi chốn rất là thân thương với tấm lòng của mọi người chúng tôi. I've been coming to your beautiful country for the past 17 years. Trong suốt 17 năm qua thì tôi đã ghé thăm đất nước Việt Nam xinh đẹp của quý vị. But first time to Dream Center. Nhưng mà lần đầu tiên mà tôi đến với hội thánh mơ ước One time to Immigration Detention Center. Một lần thì tôi đã đến cái trung tâm mà dành cho những người di trú. When I brought some American and English pastor to have a meeting in Ho Chi Minh, we were detained. Những người nhập cư thì một số mục sư người Mỹ khi mà chúng tôi đến Việt Nam thì chúng tôi đã bị bắt giữ lại ở đó. Whole day they questionnaire us from morning to night. Và ở đó thì mọi người ta nhốt chúng tôi lại và tra hỏi chúng tôi đủ thứ từ sáng đến tối luôn. But it's so good to see the church this morning. Nhưng mà thật là vui khi mà tôi nhìn thấy hội thánh ngày hôm nay. Without wasting much time, let's go to Mark chapter 10. Không tốn thời gian để chúng ta sẽ cùng đọc kinh thánh ở trong Mác đoạn 10. I'm going to share with you some very important things that we have seen it work in our church. Và tôi sẽ chia sẻ với quý vị một vài điều quan trọng mà tôi đã nhìn thấy điều đó xảy ra ở trong hội thánh của Mark chúng tôi. chapter 10 verse 46 onwards, it talk about a blind man called Bartimaeus. Và trong Mác đoạn 10 từ câu 46 đến câu 52 chúng ta thấy câu chuyện của một người mù tên là Bartimaeus. In verse 47 it says here when he heard it was Jesus. Và trong câu 47 người Nazareth anh đã kêu lớn rằng, câu 47 thì người đàn ông này đã nghe thấy Chúa Giêsu. He was blind but he was not deaf. Và người đàn ông này đã bị mù nhưng mà anh không bị điếc. He was blind but he was not dumb. Anh bị mù nhưng mà anh không bị câm. He was blind but he could speak. Anh bị mù nhưng mà anh vẫn có thể nói được. He was blind but he could walk. Anh bị mù nhưng mà anh vẫn có thể đi được. He was blind but he could think. Anh bị mù nhưng anh vẫn có thể suy nghĩ được. He was blind but he can make a request. Jesus, have mercy on me. Anh bị mù nhưng anh vẫn có thể kêu cầu đến danh của Chúa rằng, Chúa Giêsu ơi, xin Chúa ngài hãy có thương xót đối với con. But the first thing I'd like to share with you is focus on what we have, not on what we don't have. Và điều đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với quý vị rằng chúng ta hãy tập trung vào những gì chúng ta có, đừng tập trung vào những gì chúng ta không có. Many times the humans are conditioned to, or rather programmed to think for those things that we don't have. Và là những con người bình thường thì chúng ta hay được lập trình để mà suy nghĩ về những gì chúng ta không có. You know, but we forget a lot of the things that we have. Nhưng mà chúng ta đã quên đi rất nhiều thứ mà chúng ta đang có. Bartimaeus was blind. Và Bartimaeus thì đang bị mù. But he could speak. Nhưng mà ông có thể nói được. He could hear. Ông có thể nghe được. He could do things with his hand. Và ông có thể làm nhiều điều bằng đôi tay của mình. He can walk. Ông có thể bước đi được. But unfortunately, because he was blind, he allowed that one thing in his life, he became a beggar. Và chỉ vì một cái điều ông thiếu thốn đó là ông bị mù mà ông đã chấp nhận để trở thành một người ăn xin. And many times I have seen people who allow that one quarrel, one misunderstanding to keep them away from the church. Và tôi đã nhìn thấy rất là nhiều người chỉ vì một cái sự tranh chấp hay là một cái sự hiểu lầm mà họ đã sẵn sàng rời bỏ hội thánh. They allow that one mistake to stop them from serving God. Và họ đã chấp nhận để cho một cái lỗi lầm đó khiến cho họ dừng lại trong việc phục vụ Chúa. Something happened in the past, they allowed that one thing and the whole future is affected. Và những gì xảy ra trong quá khứ thì họ đã sẵn sàng để cho điều đó chiếm giữ lấy tấm lòng của họ và khiến cho họ không thể nào tiến đến tương lai được. Bartimaeus was actually bodily, everything was okay except he was blind. Bartimaeus thì tất cả mọi thứ mà ông có đều tốt cả, đều ổn cả, trừ việc mà ông bị mù thôi. But because he was programmed to think, I'm blind, so I must be a beggar. Và vì ông đã lập trình trong đầu sẵn rằng tôi bị mù nên tôi sẽ là một người ăn xin. I don't know how many years he was a beggar, but one day something changed. Và tôi không biết là ông đã là một người ăn xin đó trong bao nhiêu năm, nhưng mà một ngày một điều đó đã thay đổi. You know, as he was sitting by the road, people passing by, he heard.
Và ông đang ngồi trên vệ đường thì ông nghe thấy người ta đi ngang qua và ông nghe thấy một điều rằng And the people were talking about Jesus. người ta đang bàn tán về Chúa Giêsu. And that Jesus healed. Thì Chúa Giêsu chữa lành. Jesus cleansed the leper. Chúa Giêsu chữa lành bệnh phong. He healed the crippled man. Chúa Giêsu cũng đã chữa lành người què. And then one day as the people passes by, he said, Jesus healed the blind man. Và một ngày ông nghe rằng người ta nói rằng Chúa Giêsu cũng chữa người mù nữa. And then faith in him started building up. Và lúc đó thì đột nhiên đức tin trong ông được xây dựng lên. So one day he heard Jesus was passing through. Và một ngày kia ông nghe thấy rằng Chúa Giêsu đang đi ngang qua. And he what? Called upon Jesus. Và ông đã la lên. He was blind but he can speak. Ông bị mù nhưng ông vẫn có thể nói được. He was blind but he can shout. Ông bị mù nhưng ông vẫn có thể la lớn tiếng được. So this morning I want to encourage you, don't focus on what we don't have. Và buổi sáng nay tôi muốn khích lệ quý vị rằng đừng tập trung vào những gì mà chúng ta không có. I mean, I look at you, you are healthy. Tôi nhìn vào quý vị, chúng ta đang khỏe mạnh. You are beautiful. Chúng ta đều xinh đẹp. You are handsome. Chúng ta đẹp trai. You don't believe that? Chúng ta không tin điều đó à? Many of you are so good looking. Nhiều người như chúng ta rất là xinh đẹp, đẹp trai, đẹp gái à. Full of energy when we worship God. Tràn đầy năng lượng khi mà chúng ta thờ I mean, we Chúa. got so much. Và chúng ta có rất là nhiều điều trên cuộc đời này. But many times we only think of those one thing we don't have. Mà nhiều khi chúng ta chỉ nghĩ về cái điều mà chúng ta không có mà thôi. We are blessed with many things from God. Chúng ta được chúc phước bởi rất nhiều điều từ Đức Chúa Trời của chúng ta. Second thing that we must understand is that we must conquer public opinion. Và điều thứ hai chúng ta cần phải hiểu là chúng ta cần phải chiến thắng những cái định kiến của công chúng, của xã hội. The scripture tells us when he cried out, Jesus, son of David, have mercy on me. Và người đàn ông này khi mà ông kêu cầu với Chúa Giêsu rằng con của David, xin Ngài hãy có sự thương xót với con. In verse 48, they warn him, quiet. Và trong câu 48 người ta la ông và người ta nói rằng hãy im lặng đi. But what did he do? Nhưng mà ông đã làm điều gì ạ? What did he do? He cried out louder. Và ông làm gì ạ? Ông càng la lớn tiếng hơn. You see, many times there will come a time in our life where we must conquer public opinion against us. Và trong cuộc sống chúng ta rất là nhiều lần chúng ta cần phải vượt qua những gì mà những người xung quanh đang định kiến về chúng ta. There will be times you want to pray and then the people, good meaning people will say quiet. Nhiều khi chúng ta muốn cầu nguyện lớn tiếng thì nhiều người nói chúng ta rằng hãy im lặng đi. And many times we give in to the fear of people. Và nhiều khi chúng ta đã bỏ cuộc trước cái sự sợ hãi với loài người. We give in to what people say and what people think about us. Chúng ta bỏ cuộc trước những gì người ta nghĩ gì về chúng ta, trước những gì người ta đánh giá về chúng ta. We allow what they think about us to control us. Và chúng ta để cho những người ta họ nghĩ về chúng ta, kiểm soát lấy chúng ta. And the people is not just one. A lot of people say, shh. Và không chỉ có một người thôi mà rất là nhiều người nói với ông rằng hãy im lặng đi. You see, you're only a beggar. Ông chỉ là người ăn mày thôi. Keep quiet. Hãy im đi. But did Bartimaeus keep quiet? Nhưng mà ông có im lặng không ạ? No. He cried louder. Ông còn la lớn tiếng hơn nữa. You see, we have to conquer public opinion about us. Và chúng ta cũng cần phải chiến thắng những cái định kiến mà người ta dành cho chúng ta. You see, if you want a miracle and a healing in your life or breakthrough in your life, you must conquer public opinion about us. Và nếu quý vị ngày hôm nay muốn có được sự đắc thắng, được cái sự đột phá trong đời sống thuộc linh của mình hay sự chữa lành của mình, thì chúng ta cũng phải chiến thắng những cái định kiến, những cái gì mà người ta nghĩ về chúng ta. Because a lot of people don't see the way we see things. Bởi vì có nhiều người họ không nhìn thấy những gì xung quanh cách mà chúng ta nhìn thấy được. You know, Pastor Ben told you about our church in Malaysia. Và giáo sĩ Bình vừa chia sẻ với quý vị về hội thánh của chúng tôi ở Mã Lai. About 9 years ago, when we finished paying for a property that seats about 300 to 400 people, we finished the paying, you know, paying to the bank. We own the property. Và 9 năm trước thì chúng tôi đã trả xong hết nợ vì chúng tôi mua mảnh đất đó cho 300 và 400 người. And we're quite happy, no loans to the bank. We don't owe anybody anything. So the church is happy with 300 to 400 people. Và lúc đó thì chúng tôi rất là vui mừng và hãnh diện vì chúng tôi đã trả hết xong nợ và chúng tôi không còn nợ ngân hàng hay nợ ai một điều gì cả. Và chúng tôi thấy thỏa lòng với 300-400 người. Then God began to stir our spirit. Và lúc đó thì Chúa Ngài đã khuấy động tấm lòng, tâm linh của chúng tôi. He says, you know, one day I was just happy. I said, God,
Now I can go to mission to the nations of the world. I can come to Vietnam more often. Và tôi nói với Chúa rằng Chúa ơi, vậy là con có thể đi khắp nơi để truyền giáo, con hãy đến Việt Nam thường xuyên hơn rồi. Then God began to speak to my heart in a very small, still voice. Và lúc đó thì Chúa ngài phán với tôi với một cái giọng rất là nhỏ nhẹ. He said, "Is that all I can do for you?" Và ngài hỏi tôi rằng đó có phải là tất cả những gì mà ta có thể làm cho con hay không? You know, because I had small vision. Bởi vì lúc đó tôi chỉ có một cái tầm nhìn nhỏ hẹp mà thôi. I was happy with a building that seats about 300, 2 lots of building. Và tôi thỏa lòng với cái tòa nhà mà có thể chứa được 300 người đó. I was happy Tôi rất là vui. that after 10 years of building the church had finished paying the bank loan. Và sau 10 năm phục vụ trong hội thánh thì hội thánh cũng đã trả xong hết nợ trong ngân hàng. You know, I was happy with 300 to 400 people. Và tôi thỏa lòng với 300, 400 người trong hội thánh. But God has more. Nhưng mà Chúa có nhiều điều hơn nữa. Amen. Amen không ạ? You know, wherever you are this morning, Và không cần biết quý vị trong hoàn cảnh nào ngày hôm nay, you may be happy where you are. quý vị có thể đang thỏa lòng gì mà quý vị đang có ngày hôm nay. But God has more. Nhưng mà Chúa ngài có nhiều hơn nữa. Come on, tell your neighbor God has more. Hãy nói với người bên cạnh rằng Chúa có nhiều hơn thế. Tell your neighbor God has more. Hãy nói với người bên cạnh rằng Chúa có nhiều hơn And thế. so, 9 years ago, I began a search for a bigger building. Và 9 năm trước thì tôi bắt đầu đi tìm kiếm một cái tòa nhà lớn hơn. 1 year I looked for a bigger building, and then finally after 1 year I saw one very big building. Và sau 1 năm thì tôi đã tìm thấy một cái tòa nhà rất là lớn. It sits on 1 acre piece of land. The building was 5-story high with a swimming pool, you know, and each floor is 20,000 square feet. Và tòa nhà đó ở mặt tiền và nó 5 tầng lầu và có hồ bơi nữa, và mỗi cái tầng lầu là 20.000 mét vuông. And you can sit at more than 1,000 people each floor. Và cứ mỗi tầng đó có thể chứa được 1.000 người. And I said, then the Lord says, this one. Và Chúa phán với tôi rằng cái này đó. With God, there wasn't any problem. Với Chúa thì cái này không vấn đề gì hết quý vị ạ. But I got problem with public opinion. Nhưng mà tôi có vấn đề với những gì mà người ta nghĩ về tôi. And most of the public opinion came from the church. Và hầu hết những ý kiến đó đến từ hội thánh. Pastor, Mục sư à, you sure or chắc not? không dạ mục sư? Pastor, Mục sư à, this is too big for tòa nhà này us. bự quá. You know, we are 300-400. That building is 1 to 2,000 members. Mình có 400.000 người à, mà bên kia cả 1.000 người, 2.000 người lận. You know, and you see, I was a pastor, and if I listen to the public opinion of my members, you know, like Bartimaeus, they say, keep quiet. Và tưởng tượng nếu mà tôi giống như hoàn cảnh của Bartimaeus vậy, người ta đang nói tôi rằng im lặng đi. We are happy here. Mình đang hạnh phúc rồi mà. And then if I'm Bartimaeus, okay. Nếu mà tôi là Bartimaeus, tôi sẽ được rồi. Let's have peace in the church. Chúng ta hãy cứ thả lòng và ngồi trong hội thánh bây giờ đi. But the stirring of God was there. Nhưng mà cái sự khuấy động của Đức Chúa Trời đang ở trong lòng của tôi. I could have kept quiet, Tôi có thể giữ im lặng rồi, but I cried louder. nhưng mà tôi càng la lớn tiếng hơn nữa. Not to them, but to God. Nhưng mà không phải la lớn tiếng với hội thánh mà với Chúa. I said, God, if this is you make a way. Thì nếu mà đến từ Chúa thì xin Chúa Ngài hãy mở đường cho con đi. And to cut the long story short, you know, initial the price they were asking was 16 million Malaysian ringgit. Và cái thời điểm đó thì tòa nhà đó trị giá là 16 triệu ringgit. It's about close to 4 million US dollars. Thì cái giá trị nó khoảng là 4 triệu đô la Mỹ. You know, and we prayed, and then the owner brought it down to 8 million. Và khi mà chúng tôi cầu nguyện thì người chủ của tòa nhà đó hạ giá xuống còn 8 triệu ringgit. We bought it. Chúng tôi mua nó liền. I remember one of my members went and negotiated with the owner. Và tôi nhớ là có một thành viên trong hội thánh của chúng tôi đến và giao kèo trả giá với người chủ. The owner said, okay, for your church, I'll sell it 8 million. Và người chủ tòa nhà nói với chúng tôi rằng với hội thánh của các anh thì tôi bán giá 8 triệu. This church member was so happy, he called up, Pastor, 8 million. Và cái người thành viên đó gọi cho tôi và rất là vui mừng, nói rằng mục sư có 8 triệu à. He says, now we got to pay 10%. How much money do we have? Và bây giờ chúng ta còn bao nhiêu tiền? I say, Tôi nói rằng, half a million. 50,000. Tôi đưa số 5 ra thì anh hỏi là có phải 5 triệu không? Thì tôi nói không phải, 50.000 He đô. was shocked. Và ông rất là ngạc nhiên, rất là sốc.
You got 50,000, you want to buy a building of 16 million. Có 50.000 đô mà 50.000 đô mà đòi mua cái tòa nhà 16 triệu. But to cut a long story short, the miracle begins when we took that step of faith. Tóm gọn câu chuyện lại thì một cái phép màu đã xảy ra và chúng tôi bước đi trong đức tin. We signed the contract. Chúng tôi đã ký vào hợp đồng. And then we realized the building have not been used for 9 years. Và chúng tôi nhận ra rằng tòa nhà đó đã không được sử dụng trong 9 năm. Every floor we had to spend more than 1 million ringgit restoring the aircon, the wall, the carpet, everything. Và chúng tôi phải dành ra mỗi tuần như vậy là 1 triệu ringgit để mà tu sửa lại tòa nhà, từ thảm đến máy lạnh đến mọi thứ. And when I look at the building, I say, God, what can we do with this building? Và tôi nói với Chúa rằng, Chúa ơi, chúng con có thể làm gì với cái tòa nhà này đây? We shouldn't use it only Sunday morning. Chúng con không thể nào sử dụng tòa nhà đó chỉ cho sáng thánh nhật mà thôi. We should use it every day. Chúng con nên sử dụng cái tòa nhà đó thường xuyên mỗi ngày. You know how many of you are businessmen? Chúng ta là người làm kinh doanh à? No business people. Không ai là người kinh doanh à? Yeah. Do you only open one day a week? Quý vị có mở một cái doanh nghiệp chỉ một ngày một tuần không ạ? No, we open every day because every day is business. Chúng ta mở mỗi ngày bởi vì mỗi ngày đều là việc kinh doanh không ạ? But church we only open one day a week. Nhưng mà hội thánh thì một ngày một tuần thôi. Sunday. Thánh nhật, chủ nhật. And so the Lord began to speak to my heart and say, if you really get this, then you're going to do more than just a church. Và Chúa phán với tôi rằng nếu mà con muốn sử dụng tòa nhà này thì con nên sử dụng nó nhiều hơn việc mà chỉ mở hội thánh thôi. But public opinion was against us. Nhưng mà có nhiều cái quan điểm của người khác đi ngược lại với ý kiến của tôi. Pastor, you know what you're doing or not? Và người ta hỏi tôi rằng một sư biết một sư đang làm gì không vậy? Are you sure what you're doing? Một sư có chắc không? And people will come and give their advice. Và nhiều người đến và cho tôi lời khuyên. Like Bartimaeus, you know, all he wanted in his mind is, I want my healing. Và như Bartimaeus trong câu chuyện cũng vậy, những gì mà ông cần lúc đó chỉ là sự chữa lành của ông mà thôi. And the people around Jesus said, quiet. Và những người đứng xung quanh Chúa Giêsu thì nói rằng hãy im đi. But he cried out louder. Nhưng mà ông càng la lớn tiếng hơn nữa. To cut a long story short because of time. Để mà cắt ngắn câu chuyện vì tôi hết giờ rồi. Today we have 5-story building. Ngày hôm nay chúng tôi có một tòa nhà 5 tầng lầu. We have a car park that we put in 100 cars down there. Chúng tôi có một cái bãi giữ xe mà có thể chứa được 100 cái xe hơi. Our ground floor is a church that can seat about 1,000 people. Và cái tầng trệt của chúng tôi là để mà cho hội thánh có thể chứa được 1.000 người. Today we are 80% full. Và ngày hôm nay thì hội thánh chúng tôi 80% là cái ghế đã đầy rồi. Our first floor is a kindergarten. Cái tầng đầu tiên của chúng tôi là trường mầm non. We have 300 to 400 kindergarten students from the community. They send their children to our church. Và vị trí đó của chúng tôi là có 300 đến 400 em nhỏ chỉ mầm non đến học ở đó. They know it's a Christian kindergarten. Những người trong cộng đồng của chúng tôi biết đây là trường mầm non Cơ Đốc. But they like it. Nhưng mà họ thích điều đó. They pay us 100 US every student. Và họ trả chúng tôi $100 Mỹ cho mỗi bé. So some of you are calculating already. Một vài người chúng đang tính không ạ? 100 US, 100 đô, 300 300 đứa bé. Oh, every month. Là mỗi tháng. And then the second floor we started a private school. Và tầng thứ hai thì chúng tôi mở một trường tân. From 8 years old to 17 years old. Từ 8 tuổi đến 17 tuổi. And after that they can go to university. Và sau đó thì những học sinh có thể chuyển đến trường đại học. When we started, a lot of churches laughed at us. Lúc mà chúng tôi mới mở trường thì có rất là nhiều hội thánh khác họ cười chúng tôi. This Pastor Alan is going crazy. Mục sư Alan như bị cái vấn đề thần kinh rồi. And then, you know, we started the private school. Today we have 200 over because we cannot, no more space. We have 200 over private school, and each student pay 300 US every month. Và với trường tư của chúng tôi thì chúng tôi có khoảng 200 học sinh bởi vì không còn chỗ chứa nữa thì mỗi 300 US every month. Và mỗi học sinh sẽ trả $300 Mỹ mỗi tháng. Some of you are thinking. Một vài người chúng ta đang nghĩ 300 US. 300 đô Mỹ 200. nhân cho 200 sinh viên học sinh. Wow, this church very rich. Hội thánh giàu quá. Wow, you know, we are only 1.5 years more to pay the bank loan. After that, we are free. The building is now worth 16 million.
Và chúng tôi chỉ còn khoảng nửa năm nữa chúng tôi đã trả xong nợ rồi. Và cái giá trị của tòa nhà là 16 triệu ringgit. Yeah. Public opinion. Những cái ý kiến của số đông. You see, whenever you want to do something for God, there is this public opinion. Và nhiều khi chúng ta muốn làm những điều lớn cho Chúa thì có những ý kiến số đông nói với chúng ta rằng đừng. Where are you going to get the money from? Tiền đâu ra mà làm? How are you going to do it? Làm như thế nào? After we did it, Và sau khi chúng ta làm xong rồi, most churches in my clan all started doing what I'm doing. và khi mà chúng tôi đã xây xong trường đại học, xây xong trường thì có nhiều người hội thánh khác họ cũng bắt chước chúng tôi. Those pastors who say cannot, now they are doing the same. Những cái mục sư trước đó nói với tôi rằng không được đâu, bây giờ cũng làm y chang tôi. Hallelujah. They are doing the same. Họ cũng làm y chang chúng tôi vậy. Then they realize, wow, every day, 500 to 600 students are coming to the church. Và họ nhận ra rằng cứ mỗi ngày như vậy là 500 đến 600 học sinh sinh viên đến với hội thánh More chúng tôi. important than that, the parents started coming to church. Và quan trọng hơn là những người phụ huynh của những sinh viên học sinh đó cũng đến với hội thánh The của young chúng tôi. people started coming to the youth service. Và những người trẻ thì đến với thánh lễ dành cho người trẻ. The children started going to the children's church. Và những em nhỏ thì đến với lễ dành cho thiếu nhi. Hallelujah. You got to overcome public opinion. Chúng ta cần phải vượt qua ý kiến của số đông đó. I don't know what God is saying to you this morning. Tôi không biết là Chúa đang phán điều gì với quý vị buổi sáng ngày hôm nay. Don't allow one mistake, don't allow one quarrel, one misunderstanding to hinder you. Đừng có cho phép những cái sự cãi cọ hay là những cái sự bất đồng quan điểm hay là cái sự hiểu lầm làm chúng ta bị cản bước. See, Bartimaeus grew up a blind man. Bartimaeus lớn lên là một người đàn ông bị mù And lòa. he thought, if I'm blind, I cannot work, I must be a beggar. Và ông nghĩ rằng tôi bị mù, tôi không thể làm được gì cả, tôi sẽ là người ăn xin. But he can use his hands. Nhưng mà ông có thể dùng bàn tay của mình mà. He has good legs. Ông có đôi bàn chân khỏe mạnh mà. He got good brain. Có trí óc minh mẫn mà. He got a loud voice. Và có thể nói lớn tiếng được. When they say quiet, Jesus! Người ta nói im đi, ông càng la hơn, to hơn nữa. He could hear. Ông có thể lắng nghe. You see, everything is okay about him. Tất cả mọi điều đều ổn với ông cả. Except he was blind. Chỉ trừ việc là ông bị mù mà thôi. Sometimes everything is okay about us. Thỉnh thoảng mọi thứ đều ổn với chúng ta. But one thing, Nhưng mà một điều, we allow that one thing to control our destiny. và chúng ta cho phép một điều đó kiểm soát cái định mệnh của chúng ta. But all that changed. Nhưng mà những điều đó cần phải thay đổi. Bartimaeus shout unto the Lord. Bartimaeus đã la lớn tiếng với Chúa. Bartimaeus conquered public opinion. Và ông đã vượt qua cái ý kiến của số đông. Even though nobody supported him, he cried louder. Và lúc đó không có ai ủng hộ ông cả, nhưng mà ông vẫn la lớn tiếng với Chúa. And then Jesus stopped. Và Chúa Giêsu đã dừng lại. Call him. Chúa Giêsu gọi ông lại. You see, sometimes we don't understand the ways of God. Và nhiều khi chúng ta không hiểu được cách thức Chúa làm việc. Let me ask you one question. Để tôi hỏi quý vị một điều ạ. Which is easier, go to a blind man and ask a blind man to come to you? Cái điều nào dễ hơn đến một người đàn ông mù lòa và hay là nói người ông đàn ông mù lòa đến với mình? Go to the blind man. Đến với người mù là phải không ạ? But a blind man cannot see. Bởi vì người ông mù lòa không thể nào thấy đường được. Jesus said, come. Mà Chúa Giêsu nói rằng hãy đến. You see, we don't understand the ways of God. Và chúng ta không hiểu được ý muốn của Chúa là gì. You know, because God wanted him to leave where he was. Bởi vì Chúa Ngài muốn ông rời khỏi cái vị trí mà ông đang ở. You see, Bartimaeus has always been comfortable by the side of the road. Và lúc đó Bartimaeus lúc nào cũng cảm thấy thỏa lòng với cái vị trí ông ở cái nơi vệ đường đó. And then Jesus said, come. Và Chúa Giêsu nói rằng hãy đến. This is the first time he's going to walk in the middle of the road. Và lần đầu tiên mà Bartimaeus bước đi giữa đường. Where all the motorcycles in Ho Chi Minh is going to knock him down. Với tất cả số lượng xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh thì ông sẽ bị té mất. The car is going to come. Và những cái xe hơi khổng lồ sẽ đến mất. But he stood up and walked. Nhưng mà ông đã đứng lên và bước đi. But before he did that, he did something. Nhưng mà trước khi mà ông bước đi thì ông mới làm một The điều. Bible gives us a small detail. Và Kinh Thánh đưa chúng ta một cái chi tiết In nhỏ. verse 50, he said he threw away his garment. Và trong câu 50 đó là người mù vứt bỏ áo choàng. You know, this garment, I did a little bit of research. This garment is a piece of cloth that the beggar spread on the side of the road so that he can sit and beg. Và tôi đã tìm hiểu về cái áo choàng này, thì áo choàng này là một cái tấm vải khá là lớn và người mù này sẽ trải ra ở giữa đường và ông sẽ ngồi ở giữa đó và để mà ăn xin. And so when Jesus called him, Và khi mà Chúa Giêsu gọi ông, he took that cloth. và ông đã cầm lấy cái áo choàng đó. He said, I don't need this anymore.
Và ông đã nghĩ rằng tôi không cần cái áo choàng này nữa. He threw it away. Và ông đã vứt bỏ nó. But he hasn't got his healing yet. Nhưng mà ông vẫn chưa nhận được sự chữa lành của mình mà. He threw by faith. Và ông đã vứt bỏ áo choàng, bỏ đức He tin said, của mình. I don't need this anymore. Và ông nói rằng tôi không cần cái điều này nữa. And he walked towards Jesus. Và ông đã bước đến gần Chúa Giêsu. Still couldn't see. Vẫn chưa thấy được gì. Third thing we must do is we got to throw away certain things in our life. Và điều thứ ba chúng ta cần làm là chúng ta cần phải vứt bỏ một vài điều trong chính đời sống của chúng ta. You see, if you want God to heal you or give you breakthrough, there are certain things we got to throw away. Và nếu chúng ta muốn nhận được sự chữa lành của Chúa hay được nhận cái sự bứt phá trong đời sống của mình, chúng ta cần phải vứt bỏ một vài thứ. One of the things is old thinking. Và một trong những điều đó là cái cách suy nghĩ cũ kỹ của chúng ta. Another thing is old conversation. Và cái cách mà chúng ta giao tiếp, cách chúng ta nói. Sometimes it's the thinking and the way we talk defeat us. Và nhiều lần những cái cách mà chúng ta suy nghĩ, cách mà chúng ta nói đánh bại chúng ta. Sometimes it's old habits that we need to change. Hay là đó là những cái thói quen cũ kỹ mà chúng ta cũng cần phải thay đổi. You see, when the church started, Pastor Bern told you that we are 21 years old this year. The church is 21 years old. Hội thánh của chúng tôi năm nay là 21 tuổi. I started with 20 people. Và khi mà chúng tôi mới bắt đầu hội thánh thì chỉ mới có 20 người thôi. I pioneered the church, you know, we had to open the church, we got to drive the van for the church. Và khi mà tôi mở hội thánh thì tôi open the door to the church. và tôi mở cửa hội thánh. Because there are no workers. Và bởi vì không có người nào phụ chúng tôi tự làm tất cả mọi điều. As the church continued to grow, Và khi mà hội thánh bắt đầu phát triển, today the church employs 75 people full time. Và hội thánh đã tuyển được 75 người phục vụ Chúa toàn thời gian trong hội thánh chúng tôi. I begin to realize that I'm running a big company. Và tôi nhận ra rằng tôi đang vận hành một cỗ máy, một công ty rất là khổng lồ. Big company. Một I công ty got to lớn. change the way I manage people. Và tôi cần phải thay đổi cách mà tôi quản lý con người. We got 40 over teachers in our churches. We pay them salary. 40 over, about 45 teachers in our employment. Và chúng tôi có khoảng 40 giáo viên ở trong những người mà làm việc cho chúng tôi và chúng tôi cần phải trả lương cho họ. Because the building is big, we got 10 people who are cleaning up the building and security guards. Và vì cái tòa nhà rất là lớn nên chúng tôi cần 10 người để mà bảo vệ tòa nhà cũng như là để mà dọn dẹp. And then I got my Chinese pastor, I got my Indian pastor, I got my youth pastor, I got my accounts administration department. Và tôi có những cái người cộng sự khác là một sư người Trung Quốc, một sư người Ấn Độ, rồi một sư thanh niên, rồi những người mà phụ giúp cho chúng tôi trong việc tài chính nữa. Suddenly when we call for a staff meeting, it's as big as this church. Và khi mà chúng tôi mở một cuộc họp trong hội thánh thì cái số lượng nó cũng đông, không kém như một hội thánh nhỏ. Next year we will add another 15 to our staff. Và năm sau thì chúng tôi sẽ tuyển thêm 15 người trong nhân viên của chúng tôi. Because we started an old folks home. Bởi vì chúng tôi sắp sửa mở một cái trại dưỡng lão. You know what's old folks home? Where people will come and put their elderly people in the home. Là quý vị biết trại dưỡng lão không ạ? Là cái nơi mà chúng ta sẽ gửi những người lớn tuổi để mà chăm sóc họ. In Malaysia there are a lot of old people, they don't know where to go. Và ở Mã Lai có rất là nhiều người lớn tuổi, họ không biết họ nên đi về đâu. And we put a medical doctor in charge of the home, and people heard, oh, medical doctor, we want to send. Và chúng tôi mời một người bác sĩ về để mà chăm sóc người lớn và nhiều người nghe tin đó và họ muốn đến và tham dự nơi này. So you got to change the way you manage the church. Và chúng ta cần phải thay đổi cách mà chúng ta quản lý hội thánh nữa. The days where you are the only one and now there are 75 others are two different things. Cái ngày mà tôi là một người lãnh đạo duy nhất trong hội thánh nó khác với cái lúc mà tôi có 75 người cộng sự làm việc chung với tôi. And the same with us. Và cũng giống như chúng ta ngày hôm nay. You want your healing? Chúng ta muốn sự chữa lành. You want your breakthrough? Chúng ta muốn có sự đột phá. There are certain things we got to throw away. Có nhiều điều mà chúng ta cần phải dẹp bỏ đi. Bartimaeus threw his cloth away. Bartimaeus đã vứt bỏ cái áo choàng của mình. He's saying, I don't need this life anymore. Và ông nói rằng tôi không có muốn cuộc sống của tôi cứ như vậy mãi nữa. And I don't know what God is saying to you, you need to throw away. Và tôi không biết rằng Chúa đang phán quý vị đang cần vứt bỏ điều gì trong cuộc sống của mình. Old way of thinking. Đó là cách suy nghĩ cũ kỹ của quý vị. Old way of speaking. Hay là cách mà quý vị nói ra. You know, one time I preached this message, someone said, Pastor, can I throw away my wife? Và một ngày nọ khi mà tôi đang ở trong hội thánh tôi đang giảng thì một người giơ tay lên và nói rằng một sư ơi, tôi có thể
dẹp bỏ đi người vợ của mình không ạ? I say wife you cannot throw. Tôi nói là không được bỏ vợ. You change your thinking about your wife. Mà phải thay đổi cái cách mà anh đang nghĩ về vợ của mình. Your wife is not your problem. Vợ của anh không phải là vấn đề đâu. The way you think about your wife is your Nhưng mà cái problem. cách mà anh nghĩ về vợ của mình là vấn đề đó. So when I say throw things, all things away, I'm not asking you to throw your husband away. Mà tôi nói quý vị vứt bỏ mọi thứ đi, không phải là vứt bỏ chồng mình hay vợ mình đâu nha. I'm asking you to think in a new way. Mà tôi muốn quý vị hãy suy nghĩ, hãy nghĩ về điều đó một cách mới mẻ hơn. Amen. Amen. Think in a new way. Hãy suy nghĩ một cách mới mẻ hơn. And then when he came to Jesus, Và khi mà Ba-ti-mê đến với Chúa Giêsu, the fourth thing, điều thứ tư, Jesus asked him, "What do you want?" Chúa Giêsu hỏi rằng, ngươi muốn gì? You know, sometimes God asks us funny questions. Và nhiều khi Chúa hỏi chúng ta những điều rất là ngộ. You know, can you imagine Bartimaeus? Quý vị tưởng tượng Ba-ti-mê lúc đó, Jesus is in front of you. Chúa Giêsu đang đứng trước mặt. He asks you, "What do you want?" Và Chúa hỏi là con muốn ta làm gì các con? I want to see. Con muốn thấy. So obvious. Rất là hiển nhiên phải không ạ? But Jesus wanted that to come out from his mouth. Nhưng mà Chúa muốn ông tự mình nói ra điều đó từ chính môi miệng của mình. You see, that's why it's important for us to pray. Chính vì vậy mà rất là quan trọng là chúng ta phải cầu nguyện. You know, sometimes I pray for people, what do you want? Và nhiều khi mà tôi cầu nguyện với người khác, tôi hỏi rằng anh hay chị muốn gì? Pastor, I cannot tell you, it's in my heart. Và nhiều người nói tôi rằng không có nói mục sư ơi, tại vì trong lòng của con không nói được. You just pray on me. Bây giờ mục sư cứ cầu nguyện đi. It's a secret. Đó là một bí mật trong lòng của con. It's in my heart. Chúa nhìn thấy tấm lòng của con là được rồi. What do you want? Con muốn gì? You got to speak out. Chúng ta cần phải nói ra. You know, Bartimaeus, you know, he walked before Jesus. Isn't it obvious? Và Ba-ti-mê khi mà bị hỏi như vậy không biết, Ba-ti-mê tự hỏi rằng là cái điều này hiển nhiên quá Chúa ơi. Rabbi, I want to see. Thầy à, con muốn thấy. I want to see. Con muốn nhìn thấy. And Jesus said to him, your faith has healed you. Và Chúa Giêsu nói với ông rằng đức tin của con đã cứu con. This morning, Buổi sáng ngày hôm nay, if God is to say to you, what do you want? và buổi sáng nay nếu mà Chúa hỏi quý vị rằng con muốn gì, Give me time. I need to think about it. để con suy nghĩ tí nha Chúa. There's so many things I want. Nhiều thứ con muốn lắm. Wait. Đợi tí nha Chúa. But what is that one thing you want? Nhưng mà cái điều mà con muốn là gì? You see, many times we got so many things in our mind. Rất là nhiều khi mà chúng ta có nhiều điều trong đầu chúng ta quá. You know, I have grandchildren now. Bây giờ tôi đã có cháu rồi. You know, when you take them to a toy shop, what do you want? Và khi mà tôi dẫn cháu của tôi đến một cái cửa hàng đồ chơi, tôi hỏi rằng con muốn gì nè? My grandson look. Và I want all. cháu trai, con muốn hết, con muốn tất. I want everything. Con muốn tất cả mọi thứ. Everything cannot. Không có được nha con. You see, sometimes like that. What do you want? Và nhiều khi Chúa hỏi chúng ta là con muốn gì, con muốn làm gì nha con. What is that one thing you want this morning? Cái điều mà con muốn buổi sáng ngày hôm nay là gì? Bartimaeus say, I want to see. Và Bê-ti nói với Chúa rằng con muốn được nhìn thấy. Amen. What do you want this morning? Buổi sáng ngày hôm nay quý vị cần điều gì? Some of you who have not been married, Một vài chúng ta vẫn còn đang độc thân, chúng ta thấy mắc cỡ. you're 35 years old already, 35 tuổi rồi. and you are a woman, Mình là phụ nữ nữa. and you come for altar call. Và chúng ta đến trước chỗ, The pastor said, what do you want? đến trước hội thánh. Một sư hỏi con muốn gì? Cannot say out. Không nói được một sư ơi. I want to be married. Con muốn lấy chồng. You say it out, a miracle will take place. Mình nói ra đi, phép màu sẽ xảy ra với chúng ta. Hallelujah. What do you want? Quý vị muốn là gì sáng ngày hôm nay à? You say, so 4 things. Number 1, I have 7 minutes more. Tôi còn 7 phút à? Focus on what we have. Điều thứ nhất, chúng ta hãy tập trung vào những gì chúng ta đang có. I look at you, some of you are wonderful family. Và tôi nhìn được quý vị, tôi thấy có nhiều gia đình rất là tuyệt vời ở đây phải không ạ? You got good physical appearance. Chúng ta có ngoại hình sáng sủa. You got good health. Chúng ta có sức khỏe. You got good home. Chúng ta có ngôi nhà tốt. You got good job. Chúng ta có công việc. But then again, you are not happy. Nhưng mà chúng ta không hạnh phúc.
Because you only focus on what that thing you don't have. Và chúng ta chỉ tập trung vào những gì chúng ta không có thôi. You know, sometimes it surprises me. You have everything, but you are still sad. Nhiều khi tôi ngạc nhiên vì quý vị có tất cả mọi điều mà chúng ta vẫn cảm thấy không thỏa lòng. Focus on that one thing. Bởi vì chúng ta đang tập trung vào cái điều đó. Number 2. Điều thứ hai. Conquer public opinion. Chúng ta cần phải vượt qua, chiến thắng ý kiến của số đông. If you want to do anything for God, nếu mà chúng ta muốn làm bất cứ điều gì cho Chúa, there will be public opinion against you. Sẽ có những cái ý kiến của người khác đi ngược lại với mong muốn của chúng ta. You see, when I became a pastor, I don't even think about the future for my children. Và khi mà tôi trở thành mục sư thì tôi đã không nghĩ đến tương lai dành cho con cái của tôi. You know, I just pray, God, I serve you, you take care of my family. Và tôi chỉ cầu nguyện với Chúa rằng Chúa ơi, con phục vụ Ngài, xin Ngài hãy chăm sóc những đứa con của con. And so when my son grew up, he said, Dad, I want to be a pilot. Và con trai của tôi lớn lên và nói với tôi rằng, cha, con muốn trở thành một phi công. I look around Malaysia, no other pastors, their sons are pilots. Và tôi nhìn xung quanh không có ai mục sư ở Mã Lai mà con trai của họ làm phi công hết á. Because public opinion. Bởi vì những người xung quanh họ sẽ nói gì? So I said, okay. Và tôi nói rằng được rồi. You really believe that God wants you to be a pilot? Con có chắc là Chúa muốn con thành phi công không? He said yes. Và con tôi nói rằng có. Today, ngày hôm nay. He's a captain. Và con của tôi là phi công trưởng. With Malaysian Airlines. Của hãng hàng không Malaysia. He flies all over the world. But 2 years ago, you know, he joined Malindo Airlines. Và cách đây 2 năm thì con trai của tôi tham gia hãng hàng không Malindo. And then because Malaysian Airlines was going down. Bởi vì hãng hàng không Malaysia có scandal em đi xuống. So Malindo called him and said, "Come over." Và hãng hàng không Malindo gọi cho con trai tôi và nói rằng hãy qua đây đi. So he went over. Và con trai của tôi chuyển qua đó. Then Malaysian Airlines increased the salary of the pilot. Nhưng mà lúc đó tự nhiên hãng hàng không Malaysia lại tăng lương cho phi công. Then he said, "Oh, Dad, I make a mistake." Và con trai tôi nói rằng không lẽ con phạm sai lầm rồi cha? They increased the salary. Ở bên Now hãng hàng không Mã Lai bây giờ đang tăng lương rồi. And then Malindo increased another 20%. Và lúc đó thì hãng hàng không Malindo cũng tăng 20% lương luôn. He was smiling. Và anh rất là hạnh phúc. But he didn't know God's plan for him. Bởi vì lúc đó thì con trai tôi không biết kế hoạch của Chúa dành cho. Because later today he's an instructor pilot with Malindo Airlines. Và bây giờ thì anh cũng là người phi công mà hướng dẫn cho hãng hàng không Malindo. He still flies, but he trained other pilots. Và con trai của tôi vẫn bay những rất là nhiều chuyến, nhưng mà công việc chính là hướng dẫn những người phi công mới. And Joy, he is the youngest captain instructor in the whole history of Malindo. He's only 32 years old. Và con trai của tôi là người hướng dẫn những người phi công trẻ tuổi nhất từ trước đến giờ trong lịch sử của hãng hàng không Malindo. Amen. Amen. So there will be the public opinion against you. Và sẽ có những cái ý kiến đi ngược lại với ý kiến của quý vị. I got 3 minutes more. Tôi còn 3 phút. I'm coming next month. Tôi sẽ ghé lại vào tháng sau. I said, you sure? I invited myself. No. Pastor Bern already asked me to come. Pastor Samuel has asked me to come. Giáo sĩ Bình và một sư Lâm đã mời tôi đến. Next month when I come, I'll show you my family. Tháng sau khi mà tôi quay trở lại, tôi sẽ khoe quý vị gia đình của tôi. I show you our kindergarten. Sẽ cho quý vị nhìn thấy vườn trẻ của chúng tôi. I will show you our private school. Và cho quý vị nhìn thấy trường tư của chúng tôi nữa. I will show you the building that we have. Và tòa nhà mà chúng tôi đang sở hữu. I'll show you the old folks home that we build. Và cũng cho quý vị nhìn thấy cái viện dưỡng lão mà chúng tôi đang xây dựng. Okay. Okay. Thank you. Ta hãy cùng nhau đứng lên.